nét gạch ngang. Có những chuyến đò chở khách qua sông, qua giá rét mùa đông, qua mưa giông nắng lửa. Kẻ thì quên, người thì vẫn nhớ, giọt mồ hôi thấm đẫm nghề lái đò. Những giọt mồ hôi chỉ ân tình mới lau khô, còn sự phong ơn biến nó thành nếp nhăn hằn sâu khuôn mặt, thành nỗi buồn trong khóe mắt, mặn chát bờ môi. Những giọt mồ hôi long lanh giữa đời thành hạt phù sa cho sông trôi về biển, thành hành trang khách qua sông sau mỗi lần cập bến, thành nét gạch ngang phân ranh giới con người.